Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình Remote Access VPN trên Firewall Cisco FPR Series được quản lý bởi FDM. Trước tiên chúng ta cần enable Remote Access VPN trên Firewall. Đối với các dòng Firewall Cisco FPR Series Site-to-Site VPN thì chúng ta sẽ được miễn phí. Còn Remote Access VPN hay chúng ta thường gọi là Client to Site VPN thì chúng ta sẽ cần phải mua License AnyConnect. License AnyConnect sẽ có 3 loại là Apex, Plus hoặc VPN Only. Các bạn có thể lựa chọn tùy theo tính năng sử dụng. Sau khi mua license thì các bạn sẽ cần phải cấu hình Smart License trên Firewall để active. Cách cấu hình Smart License và tính năng đi kèm với các loại AnyConnect VPN License thì mình đã có video nói rất chi tiết rồi. Các bạn có thể tham khảo trên YouTube channel của Sentity Shop nhé. Các bạn chỉ cần vào YouTube rồi search cụm từ Smart License Cisco FPR là sẽ ra video của bên mình. Khi menu Smart License hiển thị trạng thái Registered và trong tài khoản Smart Account của các bạn có License AnyConnect thì chúng ta có thể bắt đầu cấu hình VPN được. Để enable Remote Access VPN, các bạn vào menu Smart License. Trong mục RA VPN License, các bạn nhấn Enable. RA VPN là viết tắt của Remote Access VPN. Chọn type là license đã mua. Firewall của mình đang sử dụng License Plus nên mình sẽ chọn type là Plus. Sau khi đã enable VPN thì các bạn cần tạo một IP pool để cấp IP cho người dùng khi kết nối vào VPN. Các bạn vào menu Object, Network, nhấn dấu cộng để tạo pool mới. Type thì các bạn có thể chọn Network hoặc Range đều được, tùy vào các bạn muốn quy hoạch IP thế nào. Đối với Network thì các bạn sẽ nhập giải IP kèm subnet vào. Còn IP Range thì các bạn nhập IP bắt đầu và kết thúc. Mình sẽ chọn Network. Tiếp theo, chúng ta sẽ tạo các tài khoản cho VPN Client. Các bạn vào menu Object, User, nhấn dấu cộng để thêm mới tài khoản. Mặc định thì Service Type sẽ là RA VPN. Các bạn nhập username và password là được. Các bạn sẽ lặp lại bước này để cấu hình đủ tài khoản cho tất cả nhân viên. Khi cấu hình Remote Access VPN thì Firewall sẽ yêu cầu các bạn tải lên tệp cài đặt của AnyConnect. Do vậy, các bạn sẽ cần phải download file này về máy tính trước. Phần mềm này hoàn toàn miễn phí nên các bạn có thể download trực tiếp được. Để download thì các bạn mở trình duyệt web và truy cập vào link software.cisco.com. Chọn Access Download. Trong ô tìm kiếm thì các bạn nhập cụm từ AnyConnect. Chọn AnyConnect Secure Mobility Client. Tại đây các bạn sẽ lựa chọn phiên bản phù hợp với client. AnyConnect hỗ trợ cả macOS, Linux và Windows. Các bạn tìm các file định dạng PKG và tải về. Mình sẽ download file cho Windows.
Để cấu hình Remote Access VPN thì các bạn truy cập vào menu Device. Remote Access VPN. Trên firewall của mình đã có một profile mình đã tạo trước đó. Để tạo VPN profile thì các bạn nhấn dấu cộng. Nếu firewall chưa có cấu hình thì sẽ có nút Create Connection Profile ở phía dưới này. Các bạn sử dụng cách nào cũng được. Nhập tên cho profile. Trong mục Primary Identity Source và Secondary Identity Source, các bạn chọn kiểu xác thực. Các bạn có thể xác thực qua AAA, Certificate hoặc cả hai. Nếu sử dụng Certificate thì các bạn cần có Certificate của công ty và upload lên firewall. Mình sẽ chọn AAA Only để xác thực qua tài khoản user. Trong phần source User Authentication, các bạn chọn loại user. Mặc định thì sẽ có Local Identity Source, chính là các tài khoản user các bạn đã tạo trên firewall. Nếu sử dụng Radius thì các bạn chọn Create New và tạo các server Radius tương ứng. Mình sẽ sử dụng xác thực Local User. Tương tự với Secondary Identity Source. Phần Authorization và Accounting Server thì các bạn có thể cấu hình nếu có sử dụng Radius, còn không thì các bạn có thể bỏ qua. Client Address Pool Assignment, các bạn click dấu cộng và chọn IP pool mà các bạn đã tạo trước đó để cấp IP cho client. Nhấn Next. Menu Remote User Experience là phần để các bạn cấu hình các policy cho người dùng. Mặc định thì đã có một policy với các thông tin như bên dưới. Các bạn có thể edit policy này hoặc tạo mới cũng được. Mình sẽ edit policy mặc định. Trong policy thì các bạn có thể cấu hình DNS cho người dùng hoặc các thông số liên quan đến kết nối của người dùng. Các bạn tùy chỉnh theo chính sách của công ty, mình sẽ để mặc định. Trong phần policy này thì các bạn chỉ cần quan tâm đến menu Corporate Resource. Đây là phần các bạn sẽ cấu hình policy để điều hướng traffic của người dùng. Với VPN Remote Access thì chúng ta sẽ chia thành hai loại traffic chính. Một là traffic truy cập vào tài nguyên nội bộ của công ty, hai là traffic truy cập Internet thông thường của người dùng. Nếu trong IPv4 Split Tunnel Link các bạn để mặc định là Allow all traffic over tunnel, nghĩa là toàn bộ traffic của VPN client, bao gồm cả traffic truy cập Internet đều sẽ đi qua VPN tunnel. Trường hợp này thì ngoài việc tạo các policy cho phép truy cập giữa VPN và giải mạng nội bộ, các bạn sẽ cần tạo thêm policy cho phép giải VPN đi ra Internet và tạo NAT policy cho giải này. Trường hợp này thường được gọi là full tunnel. Nếu chỉ muốn các traffic truy cập tài nguyên nội bộ đi qua VPN tunnel, còn truy cập Internet thông thường sẽ sử dụng chính đường Internet của VPN client, không đi qua firewall, thì các bạn chọn Allow Specified Traffic over Tunnel và chọn các giải mạng LAN sẽ cho phép VPN client truy cập là được. Trường hợp này gọi là Split Tunnel. Mình sẽ cho tất cả traffic đi qua Firepower, do trường hợp này cần thêm cấu hình policy cho phép VPN client ra Internet và NAT IP của VPN. Nếu các bạn dùng trường hợp chỉ cho phép VPN traffic qua tunnel thì các bạn chỉ cần bỏ qua đoạn này là được. Nhấn Next. Certificate để mặc định nếu các bạn không có certificate cho VPN. Outside Interface chọn cổng mà firewall sẽ lắng nghe các kết nối AnyConnect. Nhập IP1 sẽ sử dụng để kết nối VPN. IP này là IP của cổng mà các bạn đã chọn ở trên. Nhập port sử dụng cho VPN. Khi kết nối thì các bạn sẽ sử dụng IP và port này.
Tích chọn Bypass Access Control Policy for Decrypted Traffic để áp dụng các chính sách cho VPN traffic. Trong menu NAT Exempt, chọn các cổng và giải mạng mà VPN client sẽ kết nối đến. Khi đó thì các traffic này sẽ không được NAT trên firewall. Trong menu Secure Client Package, các bạn tải lên file AnyConnect mà các bạn đã download về ở bước trước. Khi đó, người dùng có thể download các file này về cài đặt trên máy tính để kết nối VPN. Nếu client có cả Windows, Mac và Linux thì các bạn sẽ cần chọn từng mục và tải cả 3 file lên. Sau khi upload xong thì các bạn nhấn Next. Kiểm tra lại thông tin và nhấn Finish. Sau khi cấu hình VPN xong thì các bạn sẽ cần tạo các policy để thiết lập chính sách cho VPN client có thể truy cập vào các dịch vụ nào theo cả hai chiều. Các bạn vào menu Policy, nhấn dấu cộng để tạo mới. Trước tiên, mình sẽ tạo route từ VPN sang các giải LAN. Do policy mỗi mô hình sẽ khác nhau nên trong video này mình sẽ để toàn bộ là any, còn trong mô hình thực tế thì các bạn sẽ chọn các giải mạng hoặc dịch vụ theo chính sách của mình nhé. Chiều từ VPN sang LAN nên network mình sẽ chọn giải mạng cấp cho VPN. Destination Zone chọn zone chứa các giải LAN nội bộ. Network chọn giải LAN tương ứng. Tương tự, mình sẽ tạo thêm một policy ngược lại cho chiều từ LAN sang VPN. Nếu tạo VPN kiểu full tunnel thì các bạn cần tạo thêm policy để cho VPN ra Internet. Nếu các bạn cấu hình VPN kiểu split tunnel, nghĩa là traffic Internet của client không qua firewall, thì các bạn có thể bỏ qua bước này. Policy này thì network sẽ là giải mạng VPN. Destination Zone là outside zone. Đối với trường hợp full tunnel, traffic Internet của VPN client cũng qua firewall, thì các bạn sẽ tạo thêm một NAT rule để NAT giải mạng VPN ra Internet. Các bạn truy cập vào menu Policy, chuyển sang tab NAT, nhấn dấu cộng để tạo mới. NAT rule này cũng tương tự như NAT rule cho Internet thông thường. Các bạn chọn Auto NAT và Dynamic. Original Address chọn giải mạng cấp cho VPN client. Destination Interface chọn cổng outside. Translated Address chọn Interface. Như vậy là xong. Trên máy tính của client thì các bạn truy cập vào địa chỉ IP1 của firewall kèm theo port dịch vụ đã cấu hình. Trong bài lab này thì mình cấu hình port là 8443 nên mình sẽ truy cập vào IP1 2.8443. Đăng nhập với tài khoản VPN đã tạo. Các bạn sẽ được chuyển sang trang download phần mềm. Các bạn download file AnyConnect về và cài đặt.
Sau khi cài xong thì các bạn mở phần mềm AnyConnect lên. Nhập IP1 2.port vào tương tự như truy cập web. Nhấn Connect. Do trong bài lab này mình không sử dụng Certificate nên phần mềm sẽ thông báo Certificate không giống với trên Firewall. Các bạn có thể nhấn cài đặt. Và bỏ dấu tích trong mục Block Connection to Untrusted Server này đi. Nhấn Connect. Chọn Connect Anyway. Nhập username và password. Như vậy là các bạn đã kết nối VPN thành công. Nếu muốn bỏ qua các thông báo thì các bạn sẽ cần phải cài đặt Certificate cho Firewall và Client. Trong trường hợp đó, các bạn có thể xác thực người dùng qua Certificate mà không cần phải xác thực qua tài khoản. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình Remote Access VPN trên Firewall Cisco FPR Series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.